dưới 200 triệu thì nên đầu tư dòng máy CNC nào? Quốc Duy xin chào. Thì hôm nay Quốc Duy mới vừa bàn giao cho anh khách hàng ở Bình Dương 2 con máy CNC cắt ván, là 2 dòng máy CNC thương hiệu Simac. Thì với cái model này thì sẽ rất phù hợp đối với các anh chị đang có nhu cầu đó là mở xưởng, khởi nghiệp nhưng mà không có quá mạnh về vốn thì có thể tham khảo dòng máy CNC này. Con này công suất là 6 kW, một đầu, không thay dao tự động và có bàn hút chân không là 5.5 kg. Đây là màn hình điều khiển của máy. Sau đây mình sẽ mở lên cho các anh chị xem. Màn hình là kết nối trực tiếp với máy tính luôn nha. Và giao diện đó là Windows, rất là gần gũi và thân thuộc. Thì bất kỳ ai cũng có thể sử dụng được sau một thời gian ngắn đào tạo thôi. Tại thì khách hàng này đã đầu tư liền 2 con máy CNC. Đây là một con và bên kia là một con. Dòng này thì công suất là 6 kg thì sẽ phù hợp cắt những cái tấm ván mỏng như là MDF như thế này. Xa xa kia đó là các tấm plywood. Đây, xưởng đã nhập về để chạy hàng. Đầu tư hẳn 2 con. Đây là cái dòng máy mà các anh chị đã đặt rất nhiều câu hỏi cho Quốc Duy. Thì nếu các anh chị đang không quá mạnh về vốn thì có thể tham khảo dòng này. Ngoài ra thì nếu mà các anh chị khác đang quan tâm đến các dòng như là 4 đầu, một đầu thay dao tự động, có cụm khoan, có cụm lưỡi cưa thì cũng có thể liên hệ đến Quốc Duy để Quốc Duy tư vấn những dòng máy phù hợp cho cái nhu cầu sản xuất của quý anh chị ha.